Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. 13 năm trước, với tình trạng quái vật xuất hiện ngày một nhiều, nhân loại đã quyết định thành lập một tổ chức có tên là Hiệp hội Anh hùng. Trải qua nhiều biến động, Hiệp hội Anh hùng đã thu hút được vô số nhân tài. Tuy nhiên, có thể nói để có được một tổ chức hùng mạnh như ngày hôm nay, cái tên Blast là xúc tác vô cùng mạnh mẽ. Phía sau vị anh hùng số 1 này là một bức màn bí ẩn về hành tung, về sức mạnh, về mục đích, và nó đang dần được hé lộ. Cú đấm me 186 tuần này rất là thú vị. Tương tự như những chương gần đây, Blast và God đang là chủ đề trọng tâm. Ok, hãy cùng khám phá về chapter 186 One Punch Man qua màn chém gió của Anime Wiki nhé anh em. Rất là thú vị đấy. Như chúng ta đã biết trong chương 185, sau khi Flash và Bot Chọc hoàn thành trò chơi đập đá phá tường xếp hình dưới mặt đất, thì họ bất ngờ phát hiện ra một chiếc hộp vuông kỳ lạ và một lỗ hổng không gian, nơi tồn tại thực thể được giang hồ mạng đồn đại là God. Tuy nhiên chỉ có duy nhất một người biết về bí ẩn này, đó là Blast. Tuần này Murata đã gửi gắm đến fan hâm mộ một tấm ảnh bia, và trọng tâm của nó xoay quanh chiếc hộp vuông kỳ lạ kia. Trong tấm ảnh là khung cảnh bên ngoài vũ trụ, nơi chiếc hộp đang tồn tại như ranh giới phân chia giữa bóng tối và ánh sáng, giữa cái thiện và cái ác. Có thể hiểu chiếc hộp này là một con dao hai lưỡi, nó ẩn chứa một sức mạnh to lớn nào đó, và nếu rơi vào tay người tốt sẽ là tấm khiên vững chắc bảo vệ nhân loại, còn nếu nằm trong tay kẻ ác thì đó là một cơn ác mộng. Trong khung hình đầu chương, bất chấp tình hình trận chiến máu chảy đầu rơi trên mặt đất, nhóm 3 thanh niên rảnh rỗi Saitama, Flash và Monaco đang chăm chú nhìn vào cái lỗ đen thui kia. Murata vẽ bờ mông của Flash thực sự rất gợi cảm phải không anh em, săn chắc đầy đặn và cơ bắp. Để khai sáng tâm hồn và vẫn còn nung nấu ý định tìm lại mảnh vỡ của thanh Instakill, Flash đề nghị Monaco soi sáng cái hố, nhưng nỗ lực đó đã thất bại vì sóng điện từ không thể hoạt động trong vùng không gian này. Nhắc về Monaco thì cô ta là một nữ quái vật, sở hữu sức mạnh vật lý trung bình, có thể nhấc một tảng đá khá to lên dễ dàng. Ngoài ra đôi mắt của con quái vật này có khả năng phát sáng. Cường độ sáng của nó có thể khiến cho Saitama và Flash bị lóa mắt trong một thời gian ngắn. Trên đầu Monaco có hai chiếc sừng là thứ điều khiển ánh sáng đó, bên trái là tia X, bên phải là cảm ứng nhiệt, và nếu nhấn cùng một lúc hai cái sẽ mở rộng phạm vi chiếu sáng. Ngoài ra khi kết hợp combo ánh sáng của Monaco với chiếc đầu chọc bóng loáng của Saitama, tia sáng sẽ được khuếch đại cực lớn nhờ khả năng phản xạ của chiếc đầu. Cho đến thời điểm này thì Monaco là nhân vật sinh ra để tấu hài với Bot Chọc là chính. Ngoài ra cô ta cũng sở hữu một sức mạnh bí ẩn, có thể đỡ được một cú cốc đầu của Thánh là biết mạnh cỡ nào rồi đấy anh em. Trong lúc ba thanh niên đang nóng lòng muốn biết bên trong cái lỗ mà họ có nhìn suốt đời cũng không thấy được là gì, thì bất ngờ một giọng nói vang lên. Người nói đề cập rằng hắn bất ngờ khi ba vị khách đến thăm cùng một lúc và nghĩ rằng họ đang thèm muốn sức mạnh, nên đã đề nghị khách yêu chạm tay lên chiếc hộp. Nếu đủ tiêu chuẩn sẽ được ban cho sức mạnh, còn không đủ thì xác định là xuân này vào cái lỗ đen thui kia ăn Tết. Nghe được những lời đường mật ấy, là kẻ thông minh nhất trong nhóm, Flash nhanh chóng biết được đây là thần giao cách cảm. Monaco thì nhận ra chiếc hộp kia quả thực rất không bình thường, và người phản ứng dữ dội nhất là Saitama. Anh nghĩ rằng tên vua quái vật đang thì thầm dụ dỗ, dùng lời ngon ngọt để chiếm thân xác của mình. Vâng, Bot Chọc vẫn hồn nhiên vô số tội khi không biết là chính mình đã đấm 2 nhát khiến tên vua quái vật bán sống bán chết, giờ đang nằm trên mặt đất như đống bùn chuẩn bị được cắm chiếc cọc vào người. Về phần chiếc hộp, nó xuất hiện không quá ngắn nhưng đủ dài để giúp chúng ta hình dung những thông tin nhất định về God. Đầu tiên, hắn ta là một nhân vật phản diện rất mạnh mẽ, có thể đe dọa đến sự tồn tại của nhân loại. Ngoài ra, God sở hữu năng lực tâm linh, có thể thần giao cách cảm với người khác. Hắn sống trong một vùng không gian nơi ánh sáng không thể chiếu đến, và mục đích của hắn là muốn con người bị hủy diệt. Bằng chứng cho điều đó là God đã ban sức mạnh cho những kẻ coi con người là bệnh dịch như Psychos và Vô Không Nha, nhằm mượn tay của chúng tiêu diệt nhân loại. Điều tiếp theo chúng ta được biết là có 2 cách để nói chuyện với God, đó là chạm vào chiếc hộp vuông này, hoặc nếu bạn đủ xứng đáng, God sẽ tự động tìm đến bạn và ban cho sức mạnh. Đó là một thứ sức mạnh cực kỳ hack game. Với nó, Vô Không Nhà từ một tên chỉ biết bất lực đang muốn tự tử, đã trở thành một quái vật cấp Dragon mạnh mẽ. Hay sau khi tiếp xúc với God, Psychos từng nghĩ cô ta có thể hấp thụ mọi thứ và biến bản thân mình trở thành một trái đất. Tuy nhiên cái giá phải trả cho sức mạnh đó cũng không hề rẻ. Nếu không đáp ứng được sự kỳ vọng, God sẽ thu hồi và giết chết người đó. Quay trở lại với chương truyện, trong lúc nhóm Saitama đang lơ ngơ như gái còn thơ vì chưa biết xử lý cái vụ chạm tay trao yêu thương kia thế nào, thì Blast bất ngờ xuất hiện. Trước đây, Hiệp hội Anh hùng từng nói rằng anh hùng số 1 Blast chỉ ra mặt trong trường hợp nhân loại bị đe dọa. Vì vậy rõ ràng chiếc hộp kia là thứ tiềm ẩn nguy hiểm cực lớn. Đúng vật chất của dân chơi đi mưa về gió, thoát ẩn thoát hiện, từ vùng không gian biến dạng, Blast chui ra với phong thái rất chỉ là ngầu loi, đó chính là khả năng dịch chuyển, một năng lực rất bá đạo của những người sở hữu sức mạnh tâm linh. Đã 18 năm trôi qua,
Blast không còn trẻ khỏe như trong ký ức của Tatsumaki nữa. Mái tóc đen như tâm hồn của thằng Edith trước kia giờ đã bạc, bộ giáp chi chít những vết cắt và trên mặt anh ta có một vết sẹo khá lớn. Đó là dấu hiệu của những trận chiến cực kỳ khốc liệt trong quá khứ. Chỉ trong nháy mắt, Blast đã cầm khối lập phương trên tay và xoay nó như xoay một quả bóng. Anh ta thậm chí còn biết về Flash. Điều đó chứng tỏ rằng dù ở ẩn nhưng anh hùng này vẫn theo dõi sát sao tình hình của hiệp hội. Tiếc cái là lại dính phải lời nguyền của One Punch Man rồi anh em ạ. Biết về sức mạnh của Flash mà không biết về ông chọc đầu đi bên cạnh nguy hiểm cỡ nào thì kèo này hơi thiếu thông tin rồi đấy Blast ơi. Là anh hùng số 1 và là thần tượng của nhiều anh hùng trong hiệp hội, nhưng Blast tỏ ra rất thân thiện. Có lẽ vì thấy mặt thánh sai kiểu gà mờ nên không cần đề phòng đấy anh em. Anh ta cũng không tỏ ra tức giận khi Flash cố tình tấn công, và đáng chú ý nhất đó là Flash có niềm căm hận sâu sắc về quái vật. Xuyên suốt buổi nói chuyện với nhóm Saitama, chỉ có một lần duy nhất Flash nghiêm túc, đó là khi anh ta nhìn vào Monaco. Sao lại có con quái vật đi cùng với mấy cậu, trông không có vẻ như là tù nhân? Câu hỏi đó lập tức khiến bầu không khí trở nên rất căng thẳng. Cơ mặt thánh chọc bình thường thì ngơ ngơ, chỉ gặp mấy vụ này tự nhiên mồm mép nhanh nhẹn lạ thường, và nước đi thân sâu ấy đã níu giữ lại cho Monaco được một mạng. Khác với suy nghĩ tưởng đã về quê nuôi rau sạch trồng lá đu đủ sống qua ngay, Blast thực chất đã rong ruổi nhiều năm để thu thập những khối lập phương nằm rải rác trên bề mặt trái đất của God. Anh ta gọi nó là thiết bị truyền tải, thứ khi động vào sẽ làm biến dạng vùng không gian và liên lạc được với hắn. Đối với Blast, thứ sức mạnh mà God hứa hẹn sẽ trao cho người sờ phải chiếc hộp là cực kỳ nguy hiểm, và anh ta đã may mắn khi đến vừa đúng lúc nhóm Saitama chưa chấp nhận yêu cầu. Cơ mà lỡ may thánh chọc đồng ý với lời mời gọi của God thì điều gì sẽ xảy ra tiếp theo anh em cũng biết rồi đấy. Chả biết thanh niên có tên là God đã được mấy cú đấm nữa. Trong khung ảnh này chúng ta có thể thấy God thậm chí còn biết đến tên của Blast. Rất có thể việc anh hùng số 1 thu thập những chiếc hộp đã lặp đi lặp lại nhiều lần, đến mức God đã biết và nhớ đến tên của anh ta. Về phần sức mạnh của Blast, trước đây chúng ta đều nhận định anh ta sở hữu sức mạnh tâm linh đến mức đã có thể đọc được suy nghĩ và biết về quá khứ của Tatsumaki. Nhưng giờ đây, Blast thậm chí có thể chi phối cả không gian, cho phép anh ta dịch chuyển tức thời một hoặc nhiều người. Chúng ta cũng có thể thấy, ngay khi có người đụng vào chiếc hộp, Blast đã ngay lập tức xuất hiện. Đó là một khả năng cảm nhận thay đổi không gian cực kỳ nhạy bén. Ngoài ra anh hùng này cũng thể hiện tốc độ và sức mạnh thể chất khủng tới mức có thể nâng chiếc hộp siêu nặng trên một ngón tay, hay khống chế Flash chỉ trong một nốt nhạc. Ngoài ra có một chi tiết rất đáng chú ý, đó là dường như năng lực dịch chuyển của Blast đến từ bộ đồ chất chơi như người rơi của anh ta. Chính vì thế có một câu hỏi rất thú vị được đặt ra, đó là bộ đồ của Blast, nó thực chất là nguồn sức mạnh chính của anh ta, hay chỉ đơn thuần là công cụ để khuếch đại năng lực. Có thể thấy bộ giáp này bền tới mức chằng chịt những vết sẹo nhưng chưa hề bị phá hủy, và rõ ràng người chế tạo cho nó cũng không hề tầm thường. Sau khi nhóm Saitama được dịch chuyển lên mặt đất, câu chuyện lúc này đã chuyển sang bối cảnh với các anh hùng cấp S. Ở trên không trung, Tatsumaki vẫn đang miệt mài căn chỉnh đường thương sao cho chí mạng nhất. Những anh hùng cấp S còn lại thì đang mắt chữ O miệng chữ A châm chô về chiêu thức của người đồng đội. Họ đều không biết rằng Psychos đã trốn thoát rồi, và thân xác tàn tạ bên dưới kia chính là vua quái vật Orochi. Không giấu được sự ngạc nhiên khi Tatsumaki bung lộ đến mức rách cả váy, mắt năm mất khẳng định chắc nịch rằng chơi lớn thế này thì cụ tổ quái vật còn chết chứ đừng nói đến vua quái vật. Chiến thắng đang ở trước mặt đây rồi. Chứng kiến các anh hùng cấp S phải vô cùng chật vật mới tiêu diệt được mục tiêu, Hoàng đế Nhi Đồng tự trách bản thân vì đã loại Bang và Genos ra khỏi trận chiến. Nếu cậu biết cách lựa chọn nhân sự tốt hơn thì chiến thắng sẽ dễ dàng hơn. Điều đó rõ ràng không chính xác rồi. Các anh hùng cấp S từ lâu đã không biết đến mùi thất bại. Họ đều đang kiêu ngạo trên đỉnh vinh quang của chính mình và chưa biết cách hạ cái tôi để sát cánh cùng những đồng đội. Với hiệp hội quái vật đã hiểu quá rõ về các anh hùng, thất bại là điều tất yếu mà thôi. Ngay lúc này, thứ mà tớ từng nhắc đến trong video phân tích chapter trước, đó là lực lượng quái vật cấp Dragon dưới lòng đất đã bắt đầu xông trận. Mở màn chính là vua Không Nha. Hắn đã vứt bỏ cái liêm sỉ để lén lút tấn công Hoàng đế Nhi Đông, và ngay thời điểm một trận chiến mới chuẩn bị bắt đầu thì Tatsu đã ra tay kết thúc trận chiến trước đó khi chiếc thương siêu to khổng lồ cuối cùng cũng được phóng đi. Orochi chỉ còn biết kinh hãi chờ đợi chiếc tăm xìn vào người. Cái chết là điều không thể tránh khỏi. Thậm chí để chắc cứu, Tatsu đã xoáy nòng chiếc thương và ghim thẳng nó xuống dưới lòng đất, khiến xác con quái vật tan thành từng mảnh, và chương 186 cũng chính thức kết thúc ở đây. Vậy là sau trận chiến dưới lòng đất và cuộc rượt đuổi người đẹp của dàn nam anh hùng cấp S thì trận chiến thứ 3 giữa anh hùng và hiệp hội quái vật đã bắt đầu. Lực lượng giao chiến lần này gồm 5 quái vật cấp Dragon, vua Không Nha, tinh trùng đen, quỷ nước, Ugly và Gum. Đặc biệt nhất còn có sự xuất hiện của Garou, kẻ đang trên đường hoàn toàn trở thành quái vật. Trải qua các trận chiến dài hơi trước đó, liệu các anh hùng cấp S có thể chống chọi được những quái vật vô cùng hung dữ? Vâng, không thể nói được gì khi boss cuối của bộ truyện
Saitama đã được dịch chuyển lên mặt đất. Và video phân tích One Punch Man 186 của Anime Wiki xin được kết thúc ở đây. Cảm ơn anh em đã lắng nghe đến giây phút này. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.